Xin chào tất cả mọi người ạ. Ngày hôm nay thì Dolce by Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc mũ len. Ở đây thì mình sử dụng len là Glitting Dance Baby. Cái loại này mình mua ở ngoài chợ Ngã Tư Sở cũng từ năm ngoái rồi, nên là bây giờ mình cũng không biết là có shop nào bán hay như thế nào nữa không ạ. Với cái loại sợi này thì mình sử dụng là kim móc là kim 2.5mm. Ngoài ra thì mình sử dụng đến kéo và kim khâu. Do hướng dẫn này là hướng dẫn chung nên là các bạn có thể sử dụng với cái loại len sợi khác và kim móc phù hợp tương ứng, không bắt buộc phải sử dụng cái loại sợi kim y hệt như mình nhé. Và số đo thì cũng sẽ là tùy ý ạ. Ở đây thì trong hướng dẫn này thì mình sẽ hướng dẫn móc cho người lớn với cái vòng đầu là 55cm và chiều dài từ đỉnh mũ đến qua tai, tức là mũ che tai đấy ạ, của mình là 21cm. Các bạn có thể thay đổi hai cái số đo này để phù hợp với cái sản phẩm của các bạn nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật với lại 12 mũi kép, trong đó có một mũi kép tính bằng 2 mũi bính bắt đầu. Các bạn quấn một vòng quanh ngón tay như thế này để mình lấy cái vòng tròn nhé. Sau đó các bạn kéo mũi lên này. Một mũi, hai mũi. Như vậy là mình có 2 mũi bính ấy. 2 mũi bính này thì sẽ được coi là một mũi kép. Mình sẽ móc thêm 11 mũi kép nữa nhé. Một mũi, 2, 3, 4, 5. Các bạn tiếp tục nhé, đến khi mình có 12 mũi ạ. Sau 12 mũi thì mình sẽ thêm một mũi trượt vào cái vị trí mũi kép đầu tiên này. Đây ạ. Để kết thúc cái hàng 1 ạ. Sang hàng thứ hai thì hàng thứ hai mình sẽ tăng thêm 12 mũi nữa là 24 mũi. Thì hàng trước mình có 12 mũi, hàng này mình tăng thêm 12 mũi thì có nghĩa là cứ một mũi thì các bạn sẽ thêm một mũi nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đi lên 2 bính ạ. 2 bính này mình sẽ coi đó là một mũi kép. Vào cái chân mũi tiếp theo đây ạ, thì các bạn sẽ móc 2 mũi vào đây giúp mình nhé. Sang bên này cũng vậy, 2 mũi. Cứ thế, một thêm một ạ. 1 thêm 1, 1 thêm 1. Đó. Thì các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Để mình có 24 mũi. Đến cái vị trí cuối này, tức là mỗi mũi mình thêm 2 mũi rồi, trừ cái mũi đầu tiên. Thì các bạn nhé, đến đây là mình có 23 mũi thì các bạn sẽ móc thêm một mũi nữa vào cái mũi chuột ở cái hàng này này để mình thêm vào để cho đủ 24 mũi ạ. Đó là 2 mũi vào, một thêm một ứng với lại 2 cái mũi bính bắt đầu của mình ấy. Thì sau đó thì mình sẽ nối vào vị trí mũi bính đầu tiên, mũi kép đầu tiên này và một mũi chuột để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp tục sang hàng thứ ba thì hàng thứ ba mình cũng sẽ tăng thêm 12 mũi nữa. Tăng thêm 12 mũi nữa để có 36 mũi ạ. Thì hàng trước là 24, hàng này là 36 thì mình sẽ cứ 2 mũi thì mình sẽ thêm một mũi nhé. Đầu tiên thì mình cũng sẽ đi lên 2 bính này. 2 bính này mình sẽ coi là một mũi kép. Thì tiếp tục cái chân này là móc một mũi nữa là 2 đúng không ạ? Thì 2 thêm 1. Sau đó lại tiếp tục 1, 2 thêm 1, 1, 2, 2 thì thêm 1. Đó. Cứ cái mũi thứ hai thì mình sẽ móc thêm một mũi nữa vào chân đấy. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối cùng thì cái mũi cuối này của mình ấy cũng sẽ là 2 mũi kép vào một chân, 2 mũi kép vào một kép. Sau đó thì mình sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp theo là sang hàng 4 á. Ở hàng 4 này thì mình sẽ là 3 thêm 1 nhá. Tức là từ những cái hàng chóp này các bạn gây 12 mũi và sau đó thì cứ mỗi một hàng là các bạn sẽ tăng lên 12 mũi. Hàng thứ nhất là 12, hàng thứ hai là 24, hàng thứ ba là 36, thì hàng thứ tư là 48, hàng thứ 5 là 60, hàng thứ 6 là 72 vân đấy ạ. Thì cứ mỗi hàng các bạn tăng thêm 12 mũi thì các bạn cũng sẽ tăng tương ứng. Ví dụ như là hàng này là 0 thêm 1 đúng không ạ? Các bạn mình có thể hiểu là 0 thêm 1 thì ạ. Hoặc là 1. Ở bên hàng thứ hai mình sẽ là 1 thêm 1. Sang hàng thứ ba là 2 thêm 1 thì hàng thứ tư mình sẽ là 3 thêm 1. Hàng thứ 5 mình sẽ là 4 thêm 1.
hàng thứ 6 mình sẽ là 5 thêm 1, hàng thứ 7 là 6 thêm 1, cứ vậy. Thì ở đây hàng mình là hàng thứ 4 đúng không ạ? 1 2 3. Thì hàng thứ 4 mình sẽ là 3 thêm 1. Tổng là 4 đấy ạ. Đây là một mũi nhá, hai bính coi là một mũi. 2 3 thêm 1 1 2 3 thêm 1. Cứ vậy. 1 2 3 thêm 1. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối cùng của mình, cái vị trí mũi cuối cùng này cũng sẽ là vị trí mà 3 mũi thêm 1 mũi nhá. Sau đó thì mình sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Đây là sau khi xong 4 hàng ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục tăng như vậy. Hàng 5 thì mình sẽ lên là 4 thêm 1, hàng 6 là 5 thêm 1, hàng 7 là 6 thêm 1. Thì các bạn cứ thêm như vậy nhá. Cho đến khi nào mà cái vòng chu vi của cái vòng chóp mũ này, chu vi của vòng chóp mũ này là đạt cái kích thước của các bạn ấy. Mình móc cho size 55 cm thì cái vòng chu vi này mình sẽ móc là 55 cm. Khi đo thì các bạn chú ý một chút là các bạn sẽ phải hơi kéo cái mũi này ra nhá, cho nó đều. Tại vì càng móc về sau ấy thì cái vị trí mà mình thêm mũi nó càng bị thế nào nhỉ, càng bị co mũi, tức là mũi nó sát nhau ấy, nó chưa đều ra. Thì sau khi xuống cái phần thân, cái mũi đấy nó sẽ bắt đầu giãn nhau ra thì nó sẽ bị làm rộng cái kích thước. Do vậy là khi các bạn đo ấy, thì các bạn cũng chú ý giúp mình là các bạn hơi kéo một chút cho cái mũi của mình nó đều nhau ấy thì mình đo. Chứ các bạn đừng để y nguyên như thế này và đo vòng quanh cái mũi nhá. Bởi vì như vậy thì lúc xuống thân nó sẽ bị rộng. Hoặc là các bạn có thể kéo phẳng nó ra rồi các bạn đo đường kính rồi tính theo công thức tính chu vi ạ. Thì làm sao để mà cái kích thước của mình nó đi xuống dưới thân để nó không bị rộng quá. Đây là sau khi mình đã móc xong cái phần chóp đây ạ. Thì các bạn có cái lưu ý mà mình bảo khi đo đấy, là các bạn sẽ hơi kéo cái mũi này ra nhé, cho nó đều cái mũi ra ấy. Hơi kéo một chút khi đo. Chứ mình không để như thế này. Các bạn để phẳng như thế này, các bạn đo vòng quanh ấy thì nó sẽ bị co mũi hơn so với lúc xuống thân. Sau đó đến đây rồi thì các bạn sẽ móc giúp mình là các bạn sẽ không thêm mũi nữa, mà mình cứ móc tương ứng một mũi kép vào một mũi kép cho đến khi nào mà mình được cái chiều dài từ trong mũ xuống ấy là 21 cm. Mình vẫn là 2 bính này, coi là một mũi kép. Sau đó thì các bạn cứ móc một kép tương ứng với một kép thôi, không thêm bất kỳ cái mũi nào nữa. Đến cái vị trí thêm thì mình cũng bỏ qua, mình không thêm. Và cứ làm như vậy, cứ móc hết một vòng như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì tại cái mũi cuối thì cũng là một kép. Sau đó thì mình sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Thì các bạn cứ làm như vậy cho đến tất cả những cái hàng về sau nhé. Cho đến khi nào mà cái chiều dài tính từ chóp mũ này, cái chiều mình tính từ chóp mũ đỉnh này là đến cái chiều dài bằng chiều dài từ đỉnh đầu đến qua tay ấy. Thì đối với mình như mình có nói là mình sẽ móc đến khi nó bằng 21 cm. 21 cm. Còn tùy nhá các bạn, thì nếu mà các bạn móc cho bé thì cái kích thước nó cũng khác. Bé 1 tuổi thì nó cũng tầm khoảng 17 cm gì đó. Hoặc là đầu các bạn nó hơi dài hơn ý, thì mình cũng có thể tăng cái kích thước này lên. Hoặc là các bạn muốn cái phần đỉnh đầu của mình, cái mũ nó rộng, nó hơi dài một chút thì mình cũng có thể nhích lên khoảng tầm 1-2 cm. Thì tùy nhá. Cái này là tùy vào số đo của các bạn nữa. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy, mình không thêm mũi nào cả, mà cứ móc một mũi kép tương ứng với một kép và 2 bính lên ở đầu mỗi hàng, coi là một mũi kép. Thì các bạn cứ làm vậy cho đến khi nào mình được 21 cm thì mình sẽ dừng lại để mình và xem tiếp video còn một chút nữa thôi. Đây là sau khi xong mình đã móc xong được 21 cm từ đỉnh mũ rồi đấy ạ. Thì bây giờ các bạn sẽ móc cái phần gập gấu lên. Mình cũng vẫn móc như vậy, một mũi kép tương ứng với một mũi kép. Tuy nhiên ý, thì các bạn sẽ quay cái mặt ngược lại để móc nhé. Cái mặt phải của mình sẽ hướng vào trong để khi mà mình bẻ lên ý, thì nó sẽ ra đằng trước. Thì đầu tiên là vẫn là 2 bính đi lên này. 2 bính này coi là một mũi kép. Sau đó thì các bạn sẽ quay đầu lại.
và móc vào phía trong như thế này. Các bạn vẫn móc bình thường nhé, móc vào mũi tiếp theo này, cứ một kép tương ứng với lại một kép. Một mũi là một mũi như thế này. Và lại đến cuối cùng thì cũng một mũi vào cái chân cuối này nhá. Sau đó thì sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc hàng. Và sau đó thì các bạn lại tiếp tục lặp lại những cái hàng như vậy. Tức là mình sẽ móc theo chuỗi xuôi theo cái chiều vòng quanh này nhá. Và vẫn là theo cái hướng này, vẫn theo hướng cái mặt trong để khi mình bẻ lên ở ra ngoài như thế này đấy ạ. Thì các bạn sẽ móc lên khoảng tầm 5 cm. Đối với mũ người lớn thì mình sẽ móc vào 5 cm. Từ đây đến đây. Còn mũ trẻ con thì các bạn có thể giảm bớt nhá, xuống còn khoảng 4 cm gì đấy. Thì tùy size tuổi của bé nữa. Thì các bạn cứ tiếp tục móc như vậy vòng quanh cái mũ theo hướng bên trong lòng mũ như thế này. Cuối cùng sau khi xong cái phần gập gấu như thế này thì các bạn sẽ móc thêm một cái hàng răng cưa lên nữa giúp mình cho nó đẹp hơn thôi. Thì bình thường những cái mũ mùa hè ấy, mình thường hướng dẫn các bạn là móc răng cưa thì mình sẽ xoay cái mũ. Thì những cái sản phẩm mềm như thế này, bởi vì là xoay mũ ấy, thì cái mũi đấy nó sẽ chắc hơn. Thì còn trong trường hợp những cái mẫu mềm như thế này thì các bạn có thể xoay kim cho nó dễ. Vì mình thấy là một điều là khi mà mình xoay kim ấy, cái mũi của mình hay bị lỏng hơn so với cái mũi hàng đơn này, nó sẽ hay bị lỏng hơn so với việc là mình xoay mũ. Thì cái mũi đầu tiên thì các bạn vẫn móc một bính nhá, rồi một đơn bình thường giúp mình. Sau đó thì các bạn xoay kim qua ngón tay như thế này, rồi móc mũi đơn tiếp theo. Thì nó sẽ tạo thành những cái đường xoắn như thế này đấy ạ. Thì mình cứ xoay kim như vậy. Thì các bạn cứ móc như vậy nhá, cho đến khi hết hàng nhá. Đến cái mũi cuối cùng nhá. Đây là cái mũi đơn cuối cùng đây. Thì các bạn sẽ quấn một vòng này trước khi sau đó thì mình mới móc cái mũi trượt và cái mũi đơn đầu tiên để nó vẫn tạo cái điểm xoắn ở cuối này ạ. Sau đó thì cắt chỉ thôi. Mình sẽ giấu chỉ luôn. Thì tại cái vị trí mà mình móc mũi trượt ý, thì các bạn sẽ móc luôn, các bạn sẽ đi kim qua đó để đưa ra đằng sau nhá, cho nó im cái mặt trên này như thế này. Tại cái mặt sau thì các bạn sẽ giấu ở dưới những cái mũi móc của mình. Thi thoảng các bạn sẽ khâu ngược lại để tạo cái điểm thắt nút cho cái phần chỉ dấu này được chắc. Sau đó thì mình cứ luồn dưới những cái mũi móc ấy. Mình sẽ luồn dưới những cái mũi móc như thế này để giấu chỉ. Thì các bạn cứ giấu ở dưới những cái mũi móc như thế này nhá, cho đến khi nào mà hết cái phần chỉ thừa của mình giấu dài một chút để cho cái chỉ thừa nó được chắc chắn ấy ạ. Như vậy đây là sau khi mình đã hoàn thành xong cái mũ rồi đấy ạ. Sẽ gập vành lên như thế này ạ. Thì đối với mũ nam thì các bạn có thể để như thế này dùng cũng được. Còn hoặc là nếu mà các bạn thích điệu hơn một chút thì các bạn có thể gắn pom pom lên trên nhá. Thì gắn pom pom thì nó cũng rất dễ thôi ạ. Các bạn lấy dây, các bạn làm pom pom thì để nó, hoặc là có sẵn ấy, mua sẵn ấy, thì là sẽ hai cái dây dài này. Thì các bạn gắn qua. Khi gắn thì mình kéo luôn cả cái chỉ đầu lúc gây mũ ấy, tức là chỉ này này. Các bạn buộc luôn thì nó sẽ đỡ mất công mình giấu chỉ. Nếu mà các bạn muốn kiểu vừa gắn pom pom mà vừa không gắn ấy, thì mình có thể thắt nút nơ ở trong sau này để khi nào cần thì mình gỡ. Còn không thì gắn cố định luôn. Nếu mà gắn cố định luôn thì các bạn lại bỏ cái chỉ này ra mặt trên này, sau đó thì cắt bằng với lại kích thước của pom pom luôn. Thì mình đỡ mất công, mình đỡ phải giấu chỉ.
Kéo lên mặt trên này thì các bạn vẫn buộc lại một lần cho chắc nhé. Để nó không bị tụt ngược lại vào bên trong mũ. Rồi cắt bằng với cái kích thước của quả pom pom này này. Dạ, như vậy mình đã hoàn thiện xong cái mũ rồi ạ. Mũ này là kiểu dáng cơ bản, mũi móc cũng rất là cơ bản và rất dễ thực hiện. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình nếu các bạn thấy thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.